Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong Đấu La Đại Lục, vị thần đầu tiên xuất hiện đã mang đến cho chúng ta khá nhiều bất ngờ đúng không các bạn? Bởi vì không giống như thường ngày, Đường Tam lần này đã bị Thiên Nhật Tuyết truy sát tới khó thở, thậm chí chỉ trong tích tắc nữa thôi đã bỏ mạng mất rồi. Thật may là người truyền thừa của Hải Thần, thế nên Đường Tam đã được thần niệm của ông xuất hiện và cứu nguy một mạng. Tuy vậy, nhanh thôi, Đường Tam sau khi lấy mạng Thâm Hải Ma Kình, anh ấy cũng hoàn thành truyền thừa thần vị và trở thành Hải Thần. Cũng nhờ vậy, với căn cơ vững chắc hơn Thiên Nhật Tuyết, thần lực của Đường Tam sau khi thành thần là vô cùng mạnh mẽ. Bởi vậy, trong ngày gặp lại, dù cho Thiên Nhật Tuyết dùng ra biện pháp gì, thế nhưng nữ nhân kia vẫn không thể chiến thắng nổi Đường Tam. Thậm chí, ngay cả đồng quy vu tận, Đường Tam cũng không cho Thiên Nhật Tuyết cơ hội nào, điều này làm nàng cực kỳ khó chịu. Tuy nhiên, sau đó, tất cả những khó khăn này với nàng đều kết thúc khi Bỉ Đông sau 20 năm, nàng rốt cuộc cũng hoàn thành truyền thừa thần vị. Lúc này, sau khi thành thần, với căn cơ vững chắc sau hơn 20 năm hoàn thành truyền thừa, cùng với đó, nàng lại có song sinh vũ hồn. Bởi vậy, thần lực của Bỉ Đông so với hai vị thần kia là nhỉnh hơn một chút. Cũng chính vì thế, trong trận tam thần quyết chiến, với thần lực nhỉnh hơn, sau khi kết hợp cùng với Thiên Sứ Thần, Bỉ Đông đã thành công lấy mạng Đường Tam và gần như kết thúc trận chiến tại Gia Long Quan. Thế nhưng thật đáng tiếc, niềm vui chẳng tay gang, Đường Tam chính là hạt giống tốt. Bởi vậy, anh ấy được những hai vị thần để ý tới. Chính vì điều này, mặc dù Hải Thần đã bó tay, thế nhưng Tu La lại nói không, chẳng những chặt đứt thần niệm mà La Sát Thần lưu lại, ông còn để Cửu Thải Thần Nữ và Thực Thần xuống hạ giới hồi sinh Đường Tam. Nhờ vậy, Đường Tam đã lại một lần nữa sống lại. Lúc này đây, trải qua thêm một lần sinh tử, đối với thần vị Hải Thần, anh ấy đã liền đột phá tới một cảnh giới mới. Bởi vậy, lúc này đây, tổng thể sức mạnh của Đường Tam lại nhỉnh hơn hai vị thần một chút. Đầu tiên là thần hồn, nhờ có tinh thần lực trước khi thành thần vô cùng mạnh mẽ, hơn nữa lại trải qua sinh tử. Chính vì vậy, thần hồn của Đường Tam đã đạt tới cảnh giới mà hai vị thần kia chưa thể đạt tới. Tiếp theo, không chỉ có đột phá về thần hồn, với lĩnh ngộ về thần vị Hải Thần, Đường Tam cũng có những bước tiến vô cùng quan trọng. Đầu tiên, anh ấy đã có thể dùng ra phân thân ngưng tụ từ vũ hồn có sức mạnh gần ngang ngửa với bản thể, điều mà chỉ người có song sinh vũ hồn mới làm được. Hơn nữa, nhờ đạt tới cảnh giới cao hơn, Đường Tam giờ đây có thể dùng ra Hải Thần lực một cách dễ dàng nhất. Tùy ý, anh ấy liền có thể biến chiến giáp trở thành màu vàng kim mà không phải bùng nổ sức mạnh như trước. Có thể nói, sau khi hồi sinh, Đường Tam đã gặp được rất nhiều chỗ tốt. Tuy vậy, theo tác giả, mặc dù thần hồn của Đường Tam mạnh mẽ hơn hai vị thần kia, thế nhưng thần lực của Đường Tam vẫn thua Bỉ Đông một chút. Bởi vì trước khi tiếp nhận thần vị La Sát Thần, Bỉ Đông đã 99 cấp. Cho dù Đường Tam có đột phá tới cảnh giới cao hơn, thế nhưng thần lực vẫn bị thua Bỉ Đông một phần. Bởi vậy, trong trận quyết chiến cuối cùng giữa ba vị thần, trong một đòn so kè về thần lực, chính Bỉ Đông là người đã chiến thắng. Tuy nhiên, trong trận chiến đó, không chỉ có Đường Tam mới có đột phá. Lúc này đây, sau khi trải qua vài lần sinh tử chiến, Thiên Nhật Tuyết cũng đã có những lĩnh ngộ về thần vị của mình. Bởi vậy, nàng điều động năng lượng tới từ Thiên Sứ Thần là vô cùng dễ dàng. Không chỉ vậy, thần lực của nàng đã mạnh hơn trước rất nhiều. Tuy vậy, thật đáng tiếc, cho dù Thiên Nhật Tuyết có đột phá, Bỉ Đông có thần lực mạnh hơn, thế nhưng tất cả đã trở nên vô nghĩa khi mà khoảnh khắc sau đó, nhờ có Tiểu Vũ làm vỏ kiếm, Đường Tam đã tiếp nhận thành công truyền thừa Tu La Thần. Mà chúng ta phải biết rằng, Tu La Thần thân là một trong thần giới ngũ trí tôn, ở trong toàn bộ thần giới, ông là một trong những vị thần cường đại nhất. Hơn nữa, Tu La Thần là chính là khắc tinh lớn nhất của La Sát Thần. Cũng bởi vậy, cho dù mới đạt được thần vị, chưa cần lĩnh ngộ sâu sắc, Đường Tam đã mạnh hơn La Sát Thần và Thiên Sứ Thần rất nhiều. Và thực tế đã chứng minh, trong trận chiến cuối cùng, sau khoảnh khắc có hai thần vị, Đường Tam đã dễ dàng đánh bại hai vị thần kia. Thậm chí sau đó, anh ấy còn ép được Thiên Nhật Tuyết phải phá vỡ thần vị của mình, còn Bỉ Đông vì để cứu con nên cũng bị Tu La Ma Kiếm của Đường Tam lấy mạng. Và nếu như không có lòng vị tha của Đường Tam, Thiên Nhật Tuyết sau đó cũng đã bỏ mạng mất rồi. Có thể nói, sau khi tiếp nhận thần vị, ba vị thần đã có những bước đột phá vô cùng lớn, mỗi người đều có những ưu điểm của mình. Thế nhưng, chung quy lại, tất cả vẫn phải chịu khuất phục bởi vị thần mạnh mẽ nhất lúc bấy giờ là Tu La Thần, đúng không các bạn? Video đến đây là hết rồi, xin chào và hẹn gặp lại!